Xin chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh Khoa học ứng dụng. Tôi là người đồng hành của các bạn đây. Trong cuộc sống hiện đại, chúng ta đang chứng kiến một cuộc cách mạng thực sự, một cơn sóng thần mang tên trí tuệ nhân tạo, hay còn gọi là AI. Nó không còn là một khái niệm viễn tưởng trong những bộ phim khoa học nữa, mà đã len lỏi vào từng ngóc ngách, từng hơi thở của cuộc sống. Từ cách chúng ta làm việc, học tập cho đến cách chúng ta giải trí và kết nối với nhau. AI đang định hình lại thế giới với một tốc độ chóng mặt, mở ra những cánh cửa cơ hội chưa từng có, đồng thời cũng đặt ra những thách thức đòi hỏi chúng ta phải thích nghi và làm chủ. Trong vai trò là một người làm trong lĩnh vực giáo dục và truyền thông, tôi nhận thấy rõ hơn bao giờ hết tầm quan trọng của việc cập nhật và ứng dụng những công nghệ tiên tiến này. AI không chỉ là công cụ, một người cộng sự, một người trợ lý đắc lực giúp chúng ta tự động hóa những công việc lặp đi lặp lại, phân tích những dữ liệu khổng lồ và thậm chí là khơi nguồn cho những ý tưởng sáng tạo đột phá. Việc nắm bắt và sử dụng thành thạo các công cụ AI không còn là một lựa chọn mà đã trở thành một kỹ năng thiết yếu để không bị tụt hậu trong kỷ nguyên số. Nó quyết định năng lực cạnh tranh của mỗi cá nhân và sự phát triển của cả một tập thể. Chính vì vậy, trong video ngày hôm nay, tôi muốn cùng các bạn khám phá những công cụ AI mạnh mẽ và tiên tiến nhất. Nếu đang tìm kiếm một trợ thủ trí tuệ nhân tạo thông minh để nâng cao hiệu suất công việc và học tập, bạn có thể tham khảo top 10 phần mềm dưới đây. Mở đầu danh sách không thể là cái tên nào khác ngoài ChatGPT của OpenAI. Đây thực sự là một tượng đài, một người tiên phong đã đưa AI đến gần hơn với công chúng. Khả năng trò chuyện tự nhiên đến kinh ngạc, thảo luận từ triết học, lịch sử đến đời thường. Viết thơ, soạn email chuyên nghiệp, gỗ, rồi những dòng mã phức tạp. Sức mạnh là sự linh hoạt và khả năng học hỏi. Tích hợp DALL-E biến nó thành cỗ máy sáng tạo đa phương tiện. Giao diện trực quan, có bạn miễn phí, phù hợp học tập, sáng tạo nội dung và doanh nghiệp tự động hóa dịch vụ khách hàng. Tuy vậy, đôi khi trả lời thiếu chính xác, dữ liệu cũ, bạn miễn phí bị giới hạn. Cạnh tranh từ DeepSeek R1 đang tăng lên. Tiếp theo, một ngôi sao đang lên, DeepSeek R1. Điểm đặc biệt, mô hình mã nguồn mở, chi phí thấp, dễ tiếp cận cho nhà phát triển và doanh nghiệp nhỏ. Hiệu suất cao trong phân tích logic và Việt mã, vượt trội ở một số bài kiểm tra. Lưu ý, thiếu minh bạch dữ liệu huấn luyện, hỗ trợ ngôn ngữ hạn chế hơn một số đối thủ. Lý tưởng cho dev độc lập, startup, SME muốn tích hợp AI với ngân sách nhỏ. Claude của Anthropic nổi lên với triết lý an toàn và có đạo đức. Được huấn luyện theo AI hiến pháp, hữu ích, trung thực, ít thiên vị, từ chối yêu cầu có hai, trả lời cân bằng, phù hợp doanh nghiệp, đặc biệt lĩnh vực nhạy cảm, hỗ trợ khách hàng, phân tích văn bản dài, tóm tắt, báo cáo, ít phổ biến hơn ChatGPT, cần đăng ký trả phí để mở khóa đầy đủ. Sorbonne, Midjourney, họa sĩ của trí tưởng tượng, biến mô tả văn bản thành tác phẩm nghệ thuật chất lượng cao, phiên bản V6 nổi bật với hình ảnh siêu thực. Từ Anh chân thực, sơn dầu Phục Hưng, phong cách hoạt hình Ghibli, đến cảnh viễn tưởng siêu thực. Hữu ích cho nhà thiết kế, đạo diễn nghệ thuật, người sáng tạo nội dung, phác thảo nhanh, cảm hứng, hình ảnh quảng cáo. Số 5, Whisper của OpenAI, người phiên dịch thầm lặng, hệ thống nhận dạng giọng nói, chuyển âm thanh thành văn bản chính xác, kể cả môi trường ổn, đa giống, huấn luyện trên 680.000 giờ âm thanh toàn cầu, mã nguồn mở và miễn phí. Tích hợp ghi chú cuộc họp, phụ đề video, trợ lý ảo và điều khiển bằng giọng nói. Yêu cầu phần cứng mạnh, hạn chế với ngôn ngữ hiểm. Số 6, Gemini của Google DeepMind, bộ não đa phương thức, hiểu và kết hợp văn bản, hình ảnh, âm thanh, video, tiến gần cách con người cảm nhận thế giới, nhận video làm bánh, tạo tóm tắt bước, nhận diện nguyên liệu, lắng nghe âm thanh lò kêu, trả lời câu hỏi về quy trình. Mạnh ở hệ sinh thái Google, Search, Gmail, Docs, thiết bị Android, Gemini Advanced có phí, bị hạn chế tạo hình ảnh con người và chỉnh sửa Anh, kém cạnh tranh hơn Midjourney, DALL-E ở mạng này. Số 7, DALL-E của OpenAI, bậc thầy của hình ảnh chi tiết. Nổi bật với chi tiết và chân thực, tuân thủ chính xác, mô tả phức tạp. Hiểu quan hệ đối tượng, thuộc tính, hành động, như phi hành gia cưỡi ngựa, phong cách sơn dầu, in-painting, thay thế vật thể, out-painting, mở rộng khung hình mượt mà. Quảng cáo test biến thể, thiết kế mock-up, concept art, họa sĩ minh họa phác nền nhanh, bạn miễn phí giới hạn, trả phí mới đủ tính năng. WriteR, cây bút thần cho mỗi nội dung, giúp blogger, marketer, quản lý mạng xã hội vượt qua nỗi ám ảnh trang giấy trắng. Thư viện màu phong phú, blog SEO, email marketing, caption, hỗ trợ hơn 30 ngôn ngữ và nhiều tông giống. Tiết kiệm hàng giờ mỗi tuần để bạn tập trung vào chiến lược, biên tập và phân phối nội dung.
thực sự là một cuộc cách mạng trong quy trình sản xuất nội dung. OpenAI tiếp tục dẫn đầu với Codex, bộ não sau GitHub Copilot, huấn luyện trên hàng tỷ dòng mã, tạo code từ mô tả tự nhiên, hiểu sâu nhiều ngôn ngữ lập trình. Viết bình luận, tạo hàm Python lấy dữ liệu API và lưu CSV. Codex viết trọn đoạn mã, viết mới, giải thích code, tìm lời, đề xuất tối ưu, không thay thế lập trình viên mà nâng cao năng lực, giải phóng khỏi công việc lập để tập trung kiến trúc và thuật toán, lưu ý chi phí công cụ liên quan như Copilot. Cuối cùng, Lobe của Microsoft, AI cho tất cả mọi người. Phần mềm miễn phí cho macOS Windows, xây dựng huấn luyện sử dụng mô hình máy học qua giao diện kéo tha, không cần viết code. Ví dụ nhận diện hoa, thu thập ảnh gắn nhãn, Lobe chọn thuật toán và huấn luyện ngay trên máy, thử nghiệm tức thì và xuất mô hình cho ứng dụng di động, ONNX, TensorFlow, trao quyền cho nhà thiết kế, nhà nghiên cứu, sinh viên, người đam mê tạo dự án ML riêng, từ nhận diện cảm xúc qua webcam, phân loại sản phẩm, đến cảnh báo tư thế ngồi, tất cả trong tầm tay. ChatGPT phổ biến và linh hoạt, DeepSeek R1 chi phí thấp, Claude an toàn, Midjourney nghệ thuật, Whisper phiên âm, Gemini đa phương thức, DALL-E chi tiết, Writer viết nhanh, Codex trợ lực lập trình, Lobe kéo tha cho mọi người. Khi sử dụng, hãy cân nhắc độ chính xác thông tin, chi phí và các vấn đề đạo đức AI. Hãy chọn công cụ phù hợp với nhu cầu cụ thể để bứt phá trong năm 2025. Thưa quý vị và các bạn, như vậy là chúng ta vừa đi qua hành trình khám phá 10 phần mềm AI tiêu biểu, dự báo sẽ làm thay đổi sâu sắc cuộc sống trong năm 2025. Từ trò chuyện, viết lách, lập trình, đến sáng tạo nghệ thuật, AI ngày càng thông minh, linh hoạt và dễ tiếp cận. Điều quan trọng không phải chạy theo mọi công nghệ, mà hiểu rõ nhu cầu để lựa chọn khôn ngoan. Luôn cân nhắc độ chính xác, chi phí và đặc biệt là đạo đức AI. Sử dụng công nghệ có trách nhiệm chính là chìa khóa để chúng ta làm chủ tương lai. Thưa các bạn, video đến đây là hết. Khoa học ứng dụng cảm ơn sự chú ý theo dõi của bạn. Nếu là lần đầu tiên đến với kênh, bạn hãy like, share video, đăng ký kênh và đừng quên ấn vào quả chuông để nhận được những video giá trị khác sớm nhất. Sự ủng hộ của các bạn là động lực để chúng tôi tiếp tục tạo ra những nội dung chất lượng. Trân trọng cảm ơn bạn.